Chào mọi người, mình là Hino từ Hino Materials. Hôm nay mình giới thiệu mọi người một dòng mực thủ công đến từ California, Mỹ, được bán lẻ chính hãng và độc quyền ở Việt Nam chỉ có tại Hino Art. Đó là Fox Quills. Đây là một trong những dòng mực thủ công rất là nổi tiếng và được yêu thích trong cộng đồng người sành mực hay là có đam mê với calligraphy trên thế giới. Dù cái tên thương hiệu còn khá là niche, nhưng mà những nhà sưu tập mực trên thế giới chắc chắn là sẽ đều muốn có trong tay nhất một sản phẩm của Fox Quills. Bằng chứng là trên kênh Etsy của Fox Quills thì có khoảng 2.000 reviews đều là 5 sao, cho dù là số lượng mực bán ra rất là giới hạn. Cách duy nhất mà Hino biết được tới mực Fox Quills là qua calligrapher Đào Huy Hoàng. Do Hoàng thường xuyên tham gia các hội chợ và sự kiện liên quan đến calligraphy ở Mỹ, nên là đã mua và giới thiệu với tất cả mọi người. Nhìn chung là sản phẩm gì do Hoàng giới thiệu mình khá là yên tâm, do bạn ấy sẽ có đánh giá rất khách quan từ cả vị trí một người thực hành và nghiên cứu các bộ môn thủ công, cũng như là một calligrapher chuyên nghiệp đã dùng và so sánh rất nhiều dòng mực rồi. Mực Fox Quills có gì đặc biệt? Đầu tiên thì mực được làm thủ công từ những nguyên liệu cao cấp và công thức cổ xưa, đã được cải tiến với lại rất là nhiều bí kíp riêng của nghệ nhân làm mực. Số lượng mỗi mẻ thì cực kỳ giới hạn nên là rất hạn chế xuất khẩu và cực kỳ khó mua. Ngoài các hội chợ thì Fox Quills còn bán lẻ trên Etsy và một số rất giới hạn các kênh bán lẻ quốc tế. Có rất nhiều bạn ở các nước khác muốn mực mà không thể tìm được. Mực có thể dùng để viết hoặc là vẽ tùy ý bạn, rất là được các calligrapher và họa sĩ minh họa yêu thích bởi khả năng giúp tạo ra những đường nét mảnh rẻ, chân tóc rất là tinh tế. Để sử dụng bình thường hàng ngày thì mực cũng mang lại cảm giác êm mượt, vô cùng là mãn nguyện khi bạn viết, vẽ hay phác thảo. Dù mang lại cảm giác rất là hoài cổ, nhưng mà vẫn đáp ứng được nhu cầu của người dùng hiện đại. Điều đặc biệt hơn về Fox Quills là ở việc mỗi màu mực được tạo ra bởi một công thức vô cùng độc đáo, sử dụng các thành phần có trong tự nhiên. Mỗi màu mực thì sẽ có một công thức hóa học riêng biệt, sử dụng các thành phần khác nhau. Quy trình nghiên cứu, điều chế và lên men cũng khác nhau. Nổi tiếng nhất của hãng là dòng mực Aronco. Aronco là công thức mực tiêu biểu được sử dụng ở châu Âu trong khoảng thời gian từ thế kỷ thứ 5 đến thế kỷ 19, vẫn được sử dụng rộng rãi vào thế kỷ 20. Ngày nay, mực Aronco dần bị thay thế, nhưng vẫn có vai trò nhất định trong một số lĩnh vực. Khác với lại mực công nghiệp thì Aronco có độ bám giấy tuyệt đối, không thể bị mờ đi và chỉ có thể cạo mặt giấy để lấy mực đi, giúp tạo ra những văn bản trường tồn với thời gian. Rất là nhiều họa sĩ như Leonardo da Vinci cũng thích vẽ ký họa bằng Aronco. Phần base của mực là nước cất tinh khiết hoặc là rượu vang Pháp đã được lên men với nguyên liệu thu hoạch từ cây sồi Aleppo Ocos trong hơn 2 tháng, sau đó được thêm vào hỗn hợp gồm pigment hoặc là màu nhuộm, chất kết dính và các thành phần bí mật khác để ổn định mực. Hiện nay thì công thức mực Aronco đã được cải tiến để có độ pH cao hơn, ít axit hơn để ngòi không bị ăn mòn nhanh chóng. Điểm đặc trưng của mực Aronco đó là khi ướt sẽ có màu nhạt hoặc khá là tươi, khi khô sẽ chuyển sang màu đậm hơn, gần ngà đen. Đằng sau mỗi màu mực là một câu chuyện khá là thú vị. Điểm qua thì giả sử mực Victoria với màu nâu đặc trưng của Anh Quốc thế kỷ 19 được điều chế từ vụn gỗ theo yêu cầu đặc biệt của họa sĩ và calligrapher Heather Held để minh họa cỏ cây và thực vật. Mực Beetlejuice thì thực sự được trộn với bột màu nghiền từ xác loài dẹp son. Mực Elephant cực kỳ tinh khiết, lúc mà viết ra gần như không có màu gì cả, nhưng mà mất 60 giây sau là sẽ ngả đen rất rõ ràng. Mực Peacock Blue lai tạo giữa Aronco, pigment và màu nhuộm để lên được màu xanh đẹp tới nỗi nhà sản xuất buộc phải tăng số lượng đều do nhu cầu mua quá là cao. Mực French Wine có base là rượu vang Pháp với tuổi đời hơn 250 năm. Mực Jane Austen tái hiện lại công thức mực của Martha Lloyd, bạn thân của Jane, đồng thời cũng là người làm ra chính loại mực mà nữ văn sĩ dùng để viết bản thảo. Thành phần mực 100% làm từ các loại bia truyền thống của Anh. Mực Iron Throne được điều chế từ công thức của nhà hóa học James Stark từ Scotland những năm 1800, được đánh giá là vua của tất cả những dòng mực Aronco. Ngoài ra thì hãng còn có dòng mực khác như là mực nhũ, mực pigment, mực cam, kiểu Nhật, vân vân. Mình khuyên các bạn lên đọc thử các câu chuyện mà Mr. Fox viết về từng dòng mực của ông, vì đọc đầy đủ thì thú vị hơn rất là nhiều. Xưởng mực Fox Quills vốn bắt nguồn là một gia đình thôi, quy mô rất là nhỏ, và cũng như thông lệ thì thường các mặt hàng thủ công sẽ có giá cao hơn mặt hàng công nghiệp. Do giả sử với Fox Quills thì sản phẩm của họ sẽ cần thời gian nghiên cứu và xử lý nguyên liệu rất là công phu. Một lọ mực 30ml ở Hino có giá là 289.000 khi chưa có giảm giá, và như thế là bằng chặn giá so với lại giá Etsy của hãng. Kể cả với giá này thì mình thấy rằng là ở Việt Nam cũng khá là nhiều bạn yêu thích dòng mực này và vẫn đến mua đều, cho dù là sẽ không phải mua số lượng lớn được, nhưng mà vẫn sẽ chọn mua một thái độ rất là trân quý, vì các bạn hiểu được giá trị của loại mực nằm ở đâu, và đấy cũng là một cái khoản đầu tư nho nhỏ cho đời sống tinh thần cá nhân của từng người. Về bảo quản mực thì một số dòng mực của hãng như Aronco sẽ có thành phần hơi có độ cồn nhẹ do lên men từ rượu, nên là sẽ có khả năng chống mốc khá là tốt, bảo quản được lâu dài trên kệ.
Tuy nhiên thì cũng tùy vào từng dòng mực, tùy vào thành phần trong mực thì sẽ có khả năng bảo quản khác nhau. Giả sử như mực Victoria thì sẽ có hạn sử dụng là khoảng 2 năm sau khi mở lọ. Tiếp sau đây, Hino sẽ test thử một số dòng mực tiêu biểu của hãng, trong đó có 3 dòng mực R&Co và một màu mực nhũ. Mực Fox Quill sử điều chế đặc biệt cho bút sắt và cọ, không dùng với lại bút máy. Trước khi dùng thì bạn hãy lắc thật là đều lọ mực. Đặc biệt là mực nhũ thì nên chọc cái gì vào để khuấy đều phía dưới, kiểu làm pigment bị lắng xuống thì mực sẽ ra không đều. Để tránh làm dây nước hay là tạp chất vào mực thì mình sẽ dùng dropper để lấy mực ra. Ở Hino nếu mua Fox Quill thì bạn sẽ được tặng dropper đó. Số lượng tặng áp dụng đến khi hết dropper thôi. Bọn mình sẽ drop mực vào trong ống bút này của Kuretake. Đây là loại đặc biệt có thể fill thẳng mực ở bên trong. Rồi màu đầu tiên là Beetlejuice. Khi mà ướt thì bạn có thấy rằng mực có một màu đỏ tím khá là xinh. Tiếp theo là Peacock, màu xanh dương rất là đẹp. Sau đây là Victoria, có màu nâu ấm. Tiếp theo mình sẽ test màu Mermaid Magic là màu mực nhũ bestseller của hãng. Màu này đặc trưng đó là vẽ rất là đẹp lên trên cả giấy đen và giấy trắng, rất là opaque. Sau khi khô thì sẽ kháng nước nữa. Mực Peacock sau khi cho vào ruột bút Kuretake thì viết ra cũng rất là mượt. Và như bạn có thể thấy thì ba màu mực R&Co vừa nãy vẽ ra, ngoài Victoria vẫn giữ tông nồng đặc trưng thì hai màu còn lại đã gần như ngả đen rồi này. Tiếp theo mình sẽ vẽ bức tranh dùng mực nâu Victoria, R&Co cùng với lại bút sắt và cọ trên giấy màu nước. Victoria này thì trong lúc vẽ khá là dễ lift để sửa tranh. Sau khi khô thì mực có độ bóng nhẹ khá là xinh. Mình nhất định sẽ thử vẽ bằng các màu mực khác của hãng trong tương lai. Cảm ơn bạn đã xem video và hẹn gặp lại bạn vào lần sau.